Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về các công trình cung cấp điểm cho các phe và cách để chúng ta có thể xác định được phe thắng cuộc và các phần thưởng cuối cùng khi chúng ta kết thúc cái cuộc chơi ở trên đấu trường cấp độ 4 thành phố biển Aegean Sea. Ok. Rồi, đây là một cái nhìn tổng quan về bản đồ này. Mình đã từng có một video clip về giới thiệu cho các bạn về những thứ sơ khai của bản đồ thành phố biển, thành phố cấp 4. Thì trong này chúng ta có các công trình, thêm những công trình mới xuất hiện ở các góc khác nhau của bản đồ. Và các công trình này chúng ta hoàn toàn có thể chiếm được bởi phe thắng cuộc hoặc là phe thua cuộc. Đó. Thế thì cái phe mà chúng ta chiếm được thì nó không quan tâm xem là liên minh nào chiếm được công trình nào, mà quan trọng là cái phe đó chiếm được hay không. Như vậy là trong một cái phe của chúng ta hiện tại đang có 4 liên minh, thì cứ chỉ cần các liên minh của trong cùng một phe chiếm giữ được các công trình này thì sẽ có được tính điểm và các phần thưởng tương ứng. Rồi, trước tiên thì giới thiệu cho các bạn về quân doanh. Chúng ta có một cái quân doanh ngay khi mà các bạn tham gia vào thành phố cấp độ 4 thì nhiều liên minh sẽ chiếm cái quân doanh này đầu tiên để nhận được một điểm phe và một phần thưởng đặc biệt, một ô của cái phần thưởng đặc biệt này. Đó. Và có những người đã hỏi mình là liệu rằng chúng ta có thể xây dựng được đại bản doanh ở ngoài biển hay không. Thì ví dụ như cái liên minh này, họ đang xây dựng đại bản doanh ở ngay ngoài biển. Thì cái này chúng ta xây dựng được làng mạc, chiếm được các thị trấn thì không có lý do gì chúng ta không xây dựng được các quân doanh của mình ở đại bản doanh của mình ở ngoài biển cả. Đó, ví dụ như liên minh này cũng vậy. Rồi, cái đèn biển ngọn hải đăng này sẽ cho chúng ta thêm một điểm faction là một điểm của phe và một ô nhận thêm giá trị phần thưởng đặc biệt nữa. Đó. Nhá. Và chúng ta sẽ có các công trình mới là ví dụ căn cứ hải quân trên biển, pháo đài trên biển và cảng trung chuyển. Đó. Toàn bộ những cái công trình này là mới này. Đó. Thì cái cảng trung chuyển này nó sẽ cung cấp cho chúng ta 2,5 triệu ngân quỹ chiến tranh. Thì nó giống như các thị trấn ở trong các bản đồ cấp độ 4 kia. Ngoài ra thì nó cung cấp thêm cho chúng ta cái điểm cho phe thắng là 2 điểm và ô để nhận thêm một giá trị phần thưởng là một ô, thêm một slot nữa. Đó. Và các bạn hoàn toàn có thể nhìn thấy ở đây bản đồ này chia rất là cân đối. Nó giống như bản đồ New York khi mà ở phần trung tâm chúng ta chỉ có 2 cái lối vào và bên ngoài đối diện 2 lối vào đó sẽ là 2 cái tòa là nhà máy vũ khí. Đó. Và chúng ta cũng sẽ có 4 góc để chiếm giữ được cái tòa lô cốt. Thì những cái công trình này nó sẽ cho chúng ta các cái điểm của phe và các ô để nhận phần thưởng. Thì cái điểm phe này nó sẽ là cái gì? Như các bạn nhìn thấy vào trong một cái bảng thông báo thông báo của bản đồ cấp độ 4 thì các bạn sẽ thấy cái phe của mình là phe sư tử. Đó. Nó đang có 27 điểm và phe sói đang chỉ có 13 điểm. Thì những cái điểm này được hình thành từ việc các liên minh của cái phe đó đang chiếm giữ các công trình ở trên bản đồ. Và chúng ta có một cái phần thống kê là cứ mỗi một công trình chúng ta chiếm được nó sẽ cộng cho chúng ta điểm. Ví dụ công trình tòa căn cứ trung tâm nằm ở trung tâm của bản đồ sẽ cho 25 điểm. Công trình căn cứ trên biển sẽ được 10 điểm và căn cứ đất liền cũng sẽ được 10 điểm. Nhà máy vũ khí và tòa lô cốt sẽ được 3 điểm và tương ứng với 2 điểm. Còn các công trình còn lại ví dụ như là cảng trung chuyển, pháo đài trên biển sẽ được thêm 2 điểm nữa. Tòa ngọn hải đăng cho 1 điểm và phòng thí nghiệm chiến tranh cho 2 điểm và quân doanh của chúng ta sẽ chỉ được 1 điểm thôi. Toàn bộ những cái công trình này chúng ta có thể được cộng dồn, có nghĩa rằng chúng ta càng chiếm nhiều càng tốt. Đó. Và cái việc mà xác định được bên thắng cuộc là bên mà chúng ta có nhiều điểm conquest này hơn.
bên nào có nhiều điểm hơn là bên sẽ giành chiến thắng. Trong trường hợp mà cả hai bên đều có cùng một số điểm ngang nhau thì cái bên nào mà đạt được cái số điểm đó đầu tiên sẽ được xác định là chiến thắng. Ví dụ trong nhiều tình huống cả hai bên, cái bên sói này sẽ cố gắng đạt được 27 điểm giống như bên sư tử của mình, thì bên sói vẫn bị xử thua là bởi vì họ đã đạt được ngưỡng 27 điểm này sau cái bên sư tử của mình. Nhớ nhá. Còn trong trường hợp mà không có bên nào chiếm được điểm nào thì cả hai sẽ đều bị xử thua. Đó là một cái điểm rất hay. Và toàn bộ các liên minh ở trong một phe đó sẽ phải cố gắng phấn đấu để chiếm nhiều điểm nhất dành cho phe của mình. Đó. Chiếm nhiều điểm nhất dành cho phe. Và cái điểm danh tiếng của cái liên minh sẽ bị được thay đổi đi. Chúng ta sẽ không còn cái phần điểm danh tiếng đấy nữa, mà chỉ có điểm danh tiếng của phe thôi. Được chưa? Rồi, thế thì còn về phần quà, chúng ta sẽ có những phần quà dành cho bên thắng cuộc và phần quà an ủi dành cho bên thua cuộc. Với bên thắng cuộc thì chúng ta sẽ có phần quà là 5 tượng vàng, với từng này giá trị phần thưởng cho tất cả các thành viên người tham gia vào cái bên thắng. Còn bên dưới này là sẽ dành cho bên phe thua. Ngoài ra chúng ta sẽ còn có một lượng phần thưởng là phần thưởng tinh anh dựa trên cái điểm đóng góp của chúng ta. Thì đây chính là các cái ô phần thưởng đặc biệt. Bình thường chúng ta sẽ khi xuất phát chúng ta sẽ có 20 slot tinh anh. Sau khi chiếm được các công trình trên bản đồ giống như các công trình mà các bạn vừa xem ở đoạn đầu video ấy, thì nó sẽ tăng cái số lượng người nhận phần thưởng tinh anh này lên. Đây, thông tin ở đây. Và cứ mỗi lần chiếm được các công trình khác nhau nó sẽ cộng cho các bạn các số lượng để có thêm người, có thêm thành viên nhận thêm các phần thưởng tinh anh này. Còn ngoài ra thì các thành viên còn lại thì sẽ chỉ nhận các phần thưởng thường thôi. Mình đoán là như vậy. Còn cái việc ở đây thì mình chưa kết thúc được cái bản đồ cấp độ 4 của thành phố biển này, cho nên là chưa có một cái bảng tổng hợp để cho các bạn nhìn thấy là số lượng phần thưởng nhận sẽ như thế nào. Ok. Đấy là phần thưởng khi mà chúng ta kết thúc cái bản đồ biển thành phố cấp độ 4. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ có các phần xếp hạng. Thì cái này mình đã giới thiệu cho các bạn rồi. Chúng ta sẽ có xếp hạng về điểm đóng góp. Điểm đóng góp này chúng ta sẽ dựa vào việc tiêu diệt, việc hy sinh quân đội, tiêu diệt lính của đối phương, hoặc là tiêu diệt các cái con hắc quạ trên bản đồ và nhặt các cái phần thưởng của nó. Thì phần thưởng dành cho những người có đóng góp nhiều nhất, cho đóng góp nhiều nhất theo thứ hạng của bên phe thắng và thứ hạng của bên phe thua, nó sẽ được tính toán như thế này. Thì đây là cái bảng tổng sắp cái phần thưởng, cái điểm số đóng góp của những người chơi trong cái bản đồ này. Còn đây là điểm đóng góp của liên minh. Liên minh nào đóng góp càng nhiều thì sẽ được xếp hạng càng cao, và phần thưởng dành cho các thành viên trong liên minh đó sẽ càng lớn. Và như vậy chúng ta thấy là hệ thống nó bỏ qua cái điểm danh tiếng, nó không còn cái điểm danh tiếng tính vào trong cái phần bảng xếp hạng này nữa. Thì cái điểm cống hiến của liên minh này dựa vào năng lực cống hiến của tất cả các thành viên trong liên minh đó được cộng lại. Thì toàn bộ cái bảng xếp hạng này nó chỉ so sánh trong cái phe mà mình đang tham gia thôi. Còn phe khác, 4 liên minh thuộc phe khác họ lại cạnh tranh với nhau. Mình thấy như thế này khá là hợp lý. Đối với bảng xếp hạng cỗ máy chiến đấu thì nó vẫn vậy thôi, nó không có gì thay đổi cả nhỉ. Chẳng qua là ở đây thì thay vì các cái đồ, các cái linh kiện dành cho đơn vị lục quân hoặc không quân thì bây giờ nó sẽ thành là các phần thưởng dành cho các đơn vị hải quân là chính rồi. Ok. Đó. Rồi về nhiệm vụ của phe cuối cùng thì chúng ta sẽ có một vài cái sự thay đổi ở trong bảng tổng sắp ở đây. Thì nhiệm vụ đầu tiên là chiếm được 3 cái cảng trung chuyển. Các bạn lưu ý trên bản đồ của chúng ta mỗi góc nó sẽ chỉ có một cái cảng trung chuyển, như vậy chúng ta sẽ chỉ có tổng là 4 cảng trung chuyển. Và phần thưởng cuối cùng yêu cầu chúng ta cần phải chiếm được 3 cái công trình cảng trung chuyển này thì mới nhận được cái phần thưởng này. Do đó là chỉ có một phe được giành quyền chiến thắng thôi. Giành quyền chiếm được 3 cái công trình này thôi.
Cái thưởng thứ hai là phần thưởng 2 nhà máy vũ khí, 2 phòng thí nghiệm chiến tranh. Thì trên bản đồ chúng ta có tổng cộng là 4 cái phòng thí nghiệm chiến tranh, thì chúng ta đều có thể chia đều cho cả hai bên. 2 nhà máy vũ khí, trên bản đồ chúng ta sẽ chỉ có 2 cái công trình này là duy nhất, cho nên một phe sẽ cố gắng chiếm được cả 2 công trình này để nhận phần thưởng này. Phần thưởng liên quan đến chiếm quân doanh của đối phương, chúng ta có chiếm 2 quân doanh đến khi kết thúc. Cái này là nhớ là dành cho tất cả các liên minh tham gia của cái phe đó nhé. Đó, thì chiếm được cái phe đó chỉ cần chiếm được 2 cái quân doanh thôi. Đấy, là của đối phương là chúng ta sẽ có cơ hội sở hữu cái này. Hoặc đến cuối cùng chúng ta chiếm được tổng cả 8 quân doanh thì sẽ được phần thưởng thế này. Ngoài ra thì chúng ta sẽ có thêm những cái phần thưởng phụ liên quan đến việc là phe của mình đạt được 30 điểm phe. Đấy, hoặc là 60 điểm phe và 100 điểm phe thì sẽ nhận được các phần thưởng như thế này. Rồi, thế thì để cho các bạn dễ hình dung thì mình có tạo ra một cái file Excel để chúng ta có thể dễ dàng nhìn thấy nhất có thể. Đó. Thì ở trong file Excel này các bạn có thể nhìn thấy ở đây bảng tổng hợp. Đó. Chúng ta có tất cả 8 cái quân doanh, 8 ngọn hải đăng, 4 cái công trình căn cứ trên biển, 4 tòa pháo đài trên biển, 4 cảng trung chuyển, 4 công trình căn cứ trên đất liền, 4 công trình liên quan đến phòng thí nghiệm chiến tranh, 4 công trình tòa nhà lô cốt và 2 công trình là nhà máy vũ khí và một cái trung tâm, công trình là trung tâm ở giữa thôi. Thế thì mỗi công trình này mình sẽ để lại đây là các cái điểm và các ô phần thưởng đặc biệt. Trong trường hợp mà chúng ta chiếm toàn bộ, cái phe của chúng ta chiếm toàn bộ các công trình ở trên bản đồ thì chúng ta sẽ có cơ hội nhận tối đa được 159 điểm dành cho phe của chúng ta và đối phương sẽ không có điểm nào. Đó. Và khi chiếm tất cả các công trình trên bản đồ như vậy thì chúng ta sẽ có cơ hội nâng tổng số thành viên nhận được các phần thưởng đặc biệt để cho chủ liên minh có thể phát phần thưởng cuối cùng ấy là 57 thành viên. Bình thường ở các cấp độ 4 trước là chúng ta sẽ có 30 thành viên tinh anh và 1 thành viên danh dự đầu tiên. Còn lại thì tất cả những thành viên khác tham gia sẽ nhận các phần thưởng bình thường thôi. Đó. Còn phần màu xám ở bên này là những cái hiệu ứng có lợi được cộng thêm khi chúng ta chiếm giữ được các công trình. Thì các hiệu ứng có lợi này sẽ không được cộng dồn, ngoại trừ cái việc là chúng ta nhận thêm tiền theo mỗi ngày nhé. Đó. Và dựa trên những cái thông tin ở trong phần thưởng mà các bạn vừa được xem thì mình cũng làm một cái bảng tổng hợp ở đây. Trong trường hợp mà chúng ta hoàn thành tất cả các nhiệm vụ, chiếm các công trình và giữ nó đến khi kết thúc cái bản đồ thành phố biển cấp độ 4 thì chúng ta sẽ có cơ hội nhận được 31 cái tiền vàng của sự kiện này. Sau đó là 6 cái cấu kiện tinh chế của lục quân, 3 cấu kiện tinh chế của không quân và 6 cấu kiện tinh chế của hải quân. Ngoài ra chúng ta cũng sẽ nhận được 74 tượng vàng và 58.000 cái tiền sự kiện, tiền nhiệm vụ. Đó. Và rõ ràng là đối với phe chiến thắng là chúng ta phải cố gắng lấy tất cả các giá trị phần thưởng này. Còn phe thua thì chúng ta sẽ có cơ hội nhận được 2 cái phòng thí nghiệm chiến tranh, 2 cái phòng thí nghiệm chiến tranh để mang về. Bởi vì trên bản đồ chúng ta có 4 cái phòng thí nghiệm chiến tranh mà đôi khi cái nhiệm vụ nó chỉ yêu cầu chúng ta chiếm 2 cái thôi thì vẫn có thể chia sẻ được. Thì tổng tối đa là chúng ta có thể nhận được từng này các cái vật phẩm. Thế thì mình cũng chưa có một cái phần so sánh cụ thể giữa các bản đồ cấp độ 4 khác nhau. Nếu như các bạn có đang nhớ được các giá trị phần thưởng của các bản đồ cấp độ 4 thì hãy để lại ở phần bình luận và đưa cho mình một cái so sánh xem là với các giá trị phần thưởng như thế này thì bản đồ thành phố cấp độ 4 nào là có giá trị nhất nhé. Ok. Đó thì các bạn có thể chụp lại cái hình ảnh này để chúng ta có thể dễ dàng tính điểm và phân phối giá trị phần thưởng cho các thành viên, cho các cái bên thắng cuộc và chúng ta tính toán cái việc xây dựng làm sao cho nó hợp lý. Ok. Rồi thì hy vọng là với những cái thông tin như thế này thì đã giúp đỡ cho các bạn có được một cái chiến thuật xây dựng, tính toán và bắt cặp hợp lý để làm sao để chúng ta có thể tiến sâu hơn vào trong phần trung tâm và chiếm giữ được nhiều công trình nhất có thể. Từ đó để có thể mang về được các cái giá trị phần thưởng xứng đáng nhé.
Rồi, à, về phần cuối của video clip sẽ có trả lời một vài các câu hỏi dành cho các bạn. Có những người chơi hỏi mình rằng là ở bản đồ thành phố biển cấp độ 4 này chúng ta không chơi đơn vị hải quân có được không? Dĩ nhiên các bạn vẫn có thể chơi được, bởi vì chúng ta vẫn có phần đất liền. Nhưng các đơn vị trên đất liền sẽ chỉ chiếm được các công trình ở trên đất liền này thôi. Còn các đơn vị lục quân sẽ không thể nào chiến đấu được ở phần biển màu xanh ở bên dưới này. Mà đã không chiến đấu được thì chúng ta sẽ không thể nào chiếm được các công trình trên biển này. Ví dụ pháo đài, cảng trung chuyển hay là các ngọn hải đăng. Mà đây chính là những cái cơ sở để giúp cho phe chúng ta chiếm được nhiều điểm nhất có thể. Và từ đó có thể cho chúng ta thêm nhiều vị trí nhận phần thưởng hơn. Còn trên đất liền thì chúng ta sẽ chỉ có một tòa là căn cứ trên đất liền này, một tòa phòng thí nghiệm chiến tranh, sau đó là block house, tòa nhà lô cốt, và bên trong này sẽ là sẽ là cái thị trấn, sẽ là cái phần căn cứ trung tâm. Đó, thế thì câu hỏi thứ hai là liệu rằng đơn vị không quân của tôi có thể tấn công vào các đơn vị tàu chiến ở trên bản đồ biển thành phố cấp độ 4 hay không? Thì xin thưa các bạn, hiện tại nhà phát hành đang khóa các cái chức năng đó lại. Chúng ta sẽ không thể sử dụng các đơn vị máy bay để ném bom vào các con tàu này, hoặc là các đơn vị máy bay để tấn công vào các con tàu. Và tương tự phần ngược lại là các con tàu này cũng sẽ không thể tấn công được các đơn vị không quân, mà các đơn vị không quân chỉ có thể có tác dụng được đối với các đơn vị lục quân ở trên bản đồ. Ví dụ các chiếc xe tăng hạng nhẹ có thể bắn được các đơn vị không quân, và ngược lại các đơn vị không quân có thể ném bom vào các đơn vị lục quân. Còn hải quân thì hiện tại chưa mở khóa. Ok. Rồi. Đấy là hai cái câu hỏi mà mình nhận được rất nhiều trong thời gian gần đây. Thì hy vọng là clip này đã có thể giải thích cho các bạn hiểu cơ bản về cái bản đồ biển thành phố cấp độ 4 này, và từ đó để chúng ta có cái tiếp cận nó dễ hơn. Ở đây có một cái điểm trừ liên quan đến bản đồ biển thành phố cấp độ 4, đó là tòa trung tâm này vẫn còn có quá nhiều đất liền. Nếu như nhà phát hành cho phần trung tâm này là biển thì cái cuộc chơi nó sẽ diễn ra hấp dẫn hơn. Tức là tính từ cái dãy núi, hai dãy núi ở hai bên này, thì đường vào của nó sẽ là biển. Đấy. Thì bắt buộc các phe muốn đóng được cái tòa trung tâm, căn cứ trung tâm này, thì bắt buộc phải dùng các đơn vị tàu chiến để chúng ta chiến đấu ở trong vùng này. Thì như vậy thì nó sẽ khiến cho bản đồ này có nhiều giá trị hơn cho các đơn vị hải quân, đúng không? Phải không các bạn? Còn các bạn nghĩ như thế nào về cái cơ chế phân chia phần thưởng và cấu trúc của bản đồ như thế này thì các bạn hãy để lại phần bình luận nhé. Còn bây giờ video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Nhớ like, share và subscribe nhé. Goodbye.